Bây giờ mình sẽ tạo một team gender data và mình sẽ tự nhập vào gender ID, gender code, gender name 1, 2, male, female. Ok. Mình đổi tên thành team gender. Đây là mình sẽ tạo một team X reference cái table này thành một cái dòng nó. Mình bỏ các cột đi. Sửa tên lại thành team H. Cho vào trên này. Mình sẽ chọn lại remove duplicate để lọc ra các giá trị riêng biệt thôi. Rồi bây giờ mình sẽ lọc các giá trị blank và N2 ra. Ở đây có 80 cộng, mình cũng lọc ra nốt. Ok, bây giờ mình sẽ thêm cột add column, chọn index column, nó sẽ đánh số, sẽ đánh từ 1, mình chọn from 1. Cái này là X group ID, đổi vị trí. Mình sẽ tạo thành một cái cột nữa để tìm ra cái độ tuổi mắc trong cái X group này. Mình sẽ chọn như này, cái này là X group mắc. Chỉnh sửa lại cho đúng. Bây giờ mình sẽ tạo một cái cột để mình xem là với cái độ tuổi này thì sẽ trong cái nhóm tuổi mầm non, trẻ em hay là thanh thiếu niên thì mình sẽ thêm cái cột là conditional column. Tên này là X group name. Chọn điều kiện ạ. Nếu mà cái code X group mà nhỏ hơn hoặc bằng 4 thì cái này là mầm non. Add class tương tự, nhỏ hơn 14 tuổi tức là trẻ em. Tư là thanh thiếu niên. Và tư là người trưởng thành. Nếu X group mắc nhỏ 64 thì đó là trung niên.
và còn lại cuối cùng là người cao tuổi. Cái này nó giống hẳn ít trong Excel ấy ạ. Ok. Ok ạ, bây giờ cái này mình sửa lại một chút. Định dạng nó là tách 1, 2, 3. Cái định dạng này là dạng tách nhá, thì mình chọn là chỗ này tách ABC.